làm gì ở đây, dần chữ ở đây hả? Có anh nào lạ lạ vô sân, không biết cách kèo sao nữa anh. Thôi vậy đi, mình hai chấp ba đi, 2.3 hai em bảnh đi. Rồi. Vô rồi, vô rồi. Em muốn cẩn thận nghe, bảnh 3 người luôn á, quýnh không tập trung mình thua á. Bây giờ anh yên tâm, em biết lại. Anh đánh vị trí nào để em biết em sắp cầu nè? Nói chung là nào giờ anh chơi kinh nghiệm anh đầy mình rồi, vị trí nào trong sân banh anh chơi được á. Vậy anh ra đó công nha. Okay. Vô rồi, anh này chỗ nào đánh cũng được hết á. Ngon quá. Vô rồi. Gì em? Anh tên gì để em biết em dễ xưng hô nè? Anh tên Hoài, biệt danh của anh là Hoài B52. Hả? Gì vậy? Gì vậy? Ê.